Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với sân bay Tân Sơn Nhất. Và mùa này đang là giao mùa giữa mùa khô và mùa mưa, nên thế gió tại sân bay Tân Sơn Nhất sẽ rất là lớn và lâu lâu còn có kèm với mưa phùn nữa. Và khi mà máy bay hạ cánh trong điều kiện mùa này á, thì hạ cánh sẽ khó khăn hơn, tại vì gió rất là lớn, lâu lâu còn có gió giật nữa. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi ngắm máy bay hạ cánh trong điều kiện thời tiết gió nhé. Hôm nay sân bay gió rất là lớn luôn. Đầu tiên chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A350-900 của Turkish Airlines. Chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải, sân bay Tân Sơn Nhất. Chiếc máy bay của Turkish Airlines thực hiện chặng bay từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Chiếc máy bay đã thực hiện một chặng bay rất là dài và kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh và Thổ Nhĩ Kỳ, và từ Thổ Nhĩ Kỳ có thể đi các nước châu Âu khác. Và Turkish Airlines cũng đang là một trong những sự lựa chọn đi châu Âu của rất là nhiều người, do họ bay thẳng và không qua cái vùng chiến sự khác. Và tạm biệt chiếc Airbus A350-900. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc Airbus A321neo. Chiếc máy bay thuộc biên chế của Thái Air. Và mọi người biết không, Thái Air chính thức được thành lập vào tháng 12 năm 2003 và bắt đầu thực hiện các chuyến bay thương mại đầu tiên vào ngày 4 tháng 2 năm 2004. Đây là kết quả của liên doanh giữa hãng hàng không giá rẻ Air của Malaysia và tập đoàn Sin Corporation của Thái Lan. Hiện tại hãng đặt trụ sở tại sân bay quốc tế Đôn Mường ở sân bay Bangkok, Thái Lan. Và Thái Air cũng là một trong những hãng hàng không mà được rất là nhiều người lựa chọn để có thể bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Bangkok, hay từ Hà Nội Bangkok, và rất là nhiều chặng bay khác nữa. Bây giờ chiếc Airbus A321 của Thái Air đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và vừa rồi mọi người có để ý chiếc máy bay Airbus A321neo này hạ cánh không? Nó rất là chầm chành luôn. Và vì ở sân bay gió đang rất là to. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác, chiếc Airbus A31300 của hãng không Vietjet Air. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Sydney về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và chiếc máy bay đã không thể hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Bây giờ chiếc máy bay sẽ phải bay lên lại và thực hiện một cái vòng lượn tiếp theo để có thể vào tiếp cận lần thứ hai. Chiếc máy bay do là điều kiện thời tiết gió lớn và máy bay đã tiếp cận không đủ, nên thế là chiếc máy bay sẽ phải bay vòng trở lại. Đây là một trong những điều rất là bình thường, tại vì điều kiện thời tiết không đảm bảo thì phi công thì sẽ không cho máy bay hạ cánh đâu mọi người. Nên thế không phải lúc nào thì cũng phải nhăm là hạ cánh. Khi mà điều kiện hay là một vài yếu tố không đảm bảo thì chiếc máy bay sẽ phải bay lên lại và bay vòng chờ điều kiện thời tiết tốt hơn để về hạ cánh. Bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A31300 của Vietjet sẽ bay lượn ra một vòng hình chữ nhật và sau đó sẽ hạ cánh lần thứ hai. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng hạ cánh, nơi chúng ta có chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay có màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam, liên minh hàng không mà hãng hàng không Vietnam Airlines đang tham dự. Và chiếc máy bay này cũng thực hiện chặng bay từ Úc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay rất đẹp này nha. Chiếc máy bay này được gọi là độc nhất vô nhị trên thế giới trên dòng máy bay Airbus A350, vì đây là chiếc duy nhất Airbus A350-900 có màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng tiến về khu vực bãi đỗ của mình, và mọi người thấy không, Liên minh hàng không SkyTeam có cái logo và màu sơn chủ đạo là màu bạc, nên thấy chiếc máy bay này rất là nổi bật. Và ở Vietnam Airlines thì có hai chiếc máy bay sơn màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam, một chiếc Airbus A350 và một chiếc Airbus A321.
Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác đang bước vào hạ cánh, và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay này cũng rất đặc biệt. Chiếc máy bay có dáng hình con chim lạc, và đặc biệt hơn, chiếc máy bay này thường xuyên được sử dụng làm chuyên cơ cho các bác lãnh đạo đảng, nhà nước đi công du thế giới. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải, sân bay Tân Sơn Nhất. Cũng nói thêm rằng là mọi người đã thấy con chim lạc trong điều kiện chiều như thế này rồi, mà đã rất là đẹp như thế này rồi đúng không? Khi mà nó nắng vàng chiếu lên thân máy bay, hình con chim lạc cực kỳ nổi bật. Và con chim lạc này có rất là họa tiết, chi tiết luôn mọi người. Khi mà nhìn gần á, hay đứng gần hay là đi trên chiếc máy bay này, khi mà mọi người đi ra đi vô, khi mà đi lên máy bay á, thì sẽ thấy được cái chi tiết về con chim lạc này rất đẹp luôn. Và mình cực kỳ ấn tượng. Và mình cũng đã được hơi khoe với mọi người một tí là mình cũng đã được giải nhì khi mà tham dự về chụp ảnh con chim lạc này cùng Vietnam Airlines. Mình cũng rất là tự hào vì không phải lúc nào mình cũng đi thi mà cũng tự dưng được giải, mình cực kỳ vui luôn. Và mình đã có nhiều cái chia sẻ trên fanpage của mình cực kỳ thú vị, và mình cực kỳ ấn tượng về chiếc máy bay này. Và đặc biệt hơn thì mình đã nói là chiếc máy bay này thường xuyên được lựa chọn để phục vụ các bác lãnh đạo đảng, nhà nước Việt Nam công du thế giới. Và đặc biệt các bạn châu Âu rất thích chiếc máy bay này. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng hạ cánh. Đây là lần hạ cánh thứ 2 của chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet. Chiếc máy bay vừa phải hủy hạ cánh vừa nãy đó. Bây giờ thì chiếc máy bay này sẽ về hạ cánh trong điều kiện thời tiết gió cũng đang rất là mạnh. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này. Và nhân nói đến chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air thì tại nhà máy sản xuất máy bay Airbus thì những chiếc máy bay Airbus A330 Neo thế hệ mới của hãng không Vietjet Air đã hình thành rồi. Bây giờ thì những chiếc máy bay bên nhà máy sản xuất Airbus thì còn thiếu là lắp động cơ và nội thất nữa, và bay kiểm tra và để có thể bàn giao lại cho Vietjet. Và chiếc máy bay Airbus A330 Neo dự kiến đầu tiên nhé thì sẽ về khoảng vào tháng 6 cơ. Và lúc đấy thì chúng ta sẽ được chứng kiến những thay đổi mới của hãng không Vietjet. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc Airbus A321 khác, chiếc máy bay thuộc đội bay Vietravel Airlines, và chiếc máy bay này là mới nhất trong đội bay của Vietravel đó mọi người. Bây giờ chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Sắp tới đây thì hãng không Vietravel Airlines cũng sẽ nhận những dòng máy bay mới, và đặc biệt là từ giờ đến cuối năm hãng thông báo là sẽ nhận 9 chiếc máy bay mới, nên đây là một trong những tín hiệu rất là đáng mừng cho hãng không Vietravel Airlines. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại đường băng, nơi chúng ta sẽ có một chiếc Boeing 777-300ER của China Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người thấy không, cái cành cây ở phía trước đang rung rất là mạnh luôn, và máy bay sẽ đáp trong điều kiện thời tiết gió lớn như thế này cũng sẽ khó khăn một phần đấy. Và bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Boeing 777-300ER của China Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải, sân bay Tân Sơn Nhất.
Và đứng ở cự ly gần như thế này chúng ta sẽ thấy được những cái vẻ đẹp của Boeing 777. Cũng nói thêm rằng là đây là một trong những cái quán cà phê mà mình rất là thích thời điểm hiện tại. Tại vì mùa này thì cũng bắt đầu thuận nắng tại quán cà phê này rồi. Và đây là một trong những địa điểm yêu thích của mình cũng như mọi người khi mà ngắm máy bay về buổi chiều. Hiện tại thì ở tại sân bay Tân Sơn Nhất thì cũng có rất là nhiều quán cà phê có thể ngắm được. Nhưng mà đây là một trong những cái quán mà cực kỳ view, cực kỳ độc lạ luôn. Còn bây giờ thì quay trở lại đường băng 25 phải, nơi chúng ta đang có một chiếc Airbus A321 của hãng không Vietjet Air hạ cánh xuống đường băng. Và mọi người thấy không, gió đung đưa rất là mạnh luôn. Và bây giờ chiếc máy bay này sẽ phải hạ cánh trong điều kiện thời tiết gió lớn. Và cũng nói thêm rằng thì những chiếc Airbus A321 XLR đầu tiên của hãng không Vietjet Air cũng đang được lắp ráp rồi. Và từ giờ đến cuối năm thì hãng không Vietjet sẽ có rất là nhiều sự thay đổi, đổi mới cũng như nhận những dòng tàu bay mới của mình. Đây là một trong những tín hiệu rất là đáng mừng đó mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại đường băng 25 phải đi, nơi chúng ta đang có một chiếc Airbus A321neo của hãng không Vietnam Airlines. Chiếc máy bay đang hạ cánh xuống đường băng 25 phải và mọi người thấy không, hôm nay thì điều kiện thời tiết còn sớm đấy, nhưng mà trời đã bị tối đen như thế này và bắt đầu các cơn mưa phùn cũng đang được kéo tới rồi, khiến các hoạt động mà cất hạ cánh sẽ trở nên khó khăn hơn rất là nhiều. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc Airbus A321 này. Rất đẹp đúng không mọi người? Mình rất là thích ngắm máy bay cất và hạ cánh như thế này. Và đặc biệt cái quán này thì nó có view nhìn rất là đẹp. Và địa chỉ quán mình sẽ để dưới phần bình luận cho mọi người cùng biết nhé. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tạm biệt chiếc Airbus A321neo của Vietnam Airlines. Chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay rất đẹp, rất đặc biệt. Chiếc máy bay Boeing 777-300 nha, với màu sơn Hello Kitty của hãng không EVA. Chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Và đây là chuyến bay cất cánh vào buổi chiều của hãng không EVA. Hiện tại hãng không EVA có 3 chuyến bay một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất và 2 chuyến buổi sáng và một chuyến sẽ trở về sân bay Đào Viên, Đài Loan vào buổi trưa. Đây là một chuyến buổi chiều và còn một chuyến vào buổi tối nữa. Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay rất đẹp này đã nha. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.